ràng máy cắt ván, cái đầu độc lập khách hàng đây. Các bạn có nhu cầu là các loại máy cắt ván, các loại máy cắt cạnh như kia bản trượt, các loại máy khoan lao laser, các loại máy 125 lọc đáo, các loại máy làm đồ tự nhiên. Đây là bên em CNC Tấn Phát, bên em cũng là toàn quốc. Hôm nay bên em khách hàng cái máy cắt ván, cái đầu độc lập cho khách hàng đây, có rất nhiều máy. Còn này bên em thì chuyên để máy cắt ván và máy đá cạnh, các loại máy như máy phân bón tự nhiên, máy cưa bản trượt, máy khoan lao laser, các loại máy 125 đáo, các loại máy đầu thay dao nên một các màu khác nhau. Con này đến bên em chuyên để dòng máy đã qua sử dụng, các công tác các dòng máy mới quả khác.